Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức làm bánh ú tro vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ mà không cần phải có nước tro thì đây là công thức Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 100g đậu xanh ca sau khi vo sạch và ngâm nước nóng khoảng 1 tiếng cho đậu xanh mềm. Sau đó mình sẽ rửa lại một lần nữa cho thật là sạch và để ráo nước. Cho đậu xanh vào son, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 400g nước. Mình sẽ bắt lên bếp, nấu cho tới khi đậu xanh sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra và hớt sạch bọt. Và tiếp tục nấu cho tới khi đậu xanh mềm thì mình tắt bếp. Và đem xay đậu xanh cho thật mịn. Bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng mình sẽ cho đậu xanh vào. Mình sẽ vừa nấu vừa khuấy cho tới khi đậu xanh và dầu thật là hòa quyện và hỗn hợp bắt đầu sôi. Khi đậu xanh sôi thì mình sẽ cho vào 60g đường dừa, 1 muỗng cà phê vani loại nước. Nếu không có đường dừa, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng đường thốt nốt, ăn cũng rất là ngon. Mình sẽ vừa nấu vừa khuấy ở lửa vừa cho tới khi đậu xanh sệt lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng nấu nhân khô quá, ăn không ngon. Chỉ cần nấu theo độ dẻo giống như của Hana là được. Sau khi đậu xanh sệt lại thì mình tắt bếp và để cho thật là nguội. Đậu xanh sau khi nguội sẽ khô hơn lúc nãy mình làm. Mình sẽ dùng tay nhồi cho hỗn hợp đậu xanh này dẻo mịn. Và chia đều ra, cô bác, anh chị và các bạn mình đừng làm to quá, bánh ăn không ngon. Phần nguyên liệu này Hana chia được 24 phần. Xong phần nhân, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột bán. Bột bán thì Hana sử dụng 300g, loại bột bán của Thái Lan. Mình sẽ nấu sẵn một nồi nước sôi khoảng 1 lít. Sau khi nước sôi, mình sẽ đổ vào bột bán khuấy đều lên và để khoảng 5 phút. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng để lâu quá hoặc ít quá. Thời gian tốt nhất là từ 3 tới 5 phút mà thôi. Sau 5 phút, mình sẽ khuấy đều bột bán lên và đổ ra rổ để cho thật ráo nước. Trong thời gian chờ bột bán ráo nước, mình sẽ đi làm phần nước đường. Hana sử dụng 50g đường dừa, thêm vào 350g nước. Khuấy đều cho đường tan hoàn toàn. Để giúp bánh sau khi hấp được bóng đẹp và không bị dính lá thì Hana thêm vào 2 muỗng cà phê dầu ăn, khuấy đều lên. Phần bột bán sau khi ráo nước, mình sẽ cho vào một cái tô lớn và thêm hết phần nước đường vào. Khuấy đều hỗn hợp bột bán và nước đường thật là hòa quyện. Sau đó lấy nắp đậy lại và để khoảng 30 phút hoặc cho tới khi bột bán rút hết nước. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy để cho bột bán được cấm đều nước đường. Sau 30 phút,
Bây giờ bột bán đã ngấm hết nước thì mình sẽ trộn đều lên một lần nữa và bắt đầu đi gói bánh. Phần lá để gói bánh thì Hana sử dụng lá tre khô. Mình có thể trụng nước sôi 5 phút hoặc là ngâm nước lạnh qua đêm, sau đó rửa lại cho thật là sạch. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có lá tre, mình có thể sử dụng lá chuối cũng được. Lá tre thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ để ý, mình sẽ có hai mặt, một mặt trơn và một mặt láng. Mình sẽ đặt mặt láng lên trên, sau đó xếp lá vào tạo thành hình cái phễu giống như của Hana. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm ngược lại, mình đặt mặt nhám thì một chút bánh mình lấy ra bị dính. Mỗi cái bánh thì Hana sử dụng khoảng 2 muỗng canh bột bán. Phần nguyên liệu này mình sẽ gói được khoảng 24 cái bánh. Sau khi cho phần bột bán phía trên xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng muỗng ém chặt lại. Mình làm như vậy một chút cái bánh mình nở sẽ đẹp hơn. Phần mép lá gói vào, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ túm chặt lại và gói kỹ để một chút mình hấp bánh không bị xì. Và dùng dây cột chặt lại. Phần lá dư, cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt ngắn lại để cho nhìn gọn hơn. Sau đó mình xếp bánh vào, chừa khe hở để cho bánh nở. Trong khi tạo hình bánh, mình nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, cho bánh lên hấp khoảng 30 phút ở lửa vừa. Trong thời gian 30 phút, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra, xả hơi để không bánh mình bị xì, nhìn không đẹp. Sau 30 phút thì mình tắt bếp và để bánh qua một bên. Bánh lúc này vẫn còn nằm trên sửng. Mình sẽ để thêm khoảng 30 phút nữa để cho phần bánh sét lại. Và để bánh nguội hoàn toàn trước khi dùng. Đây là bánh của Hana sau khi để nguội. Phần bánh rất là dễ lấy, không bị dính lá. Màu sắc thì cô bác, anh chị và các bạn nhìn thấy rất là bắt mắt, giống như bánh ú tro mà mình thấy là măng nếp. Bột bán thì dẻo dẻo dai dai, phần đậu xanh thì bùi bùi béo béo, vị ăn rất là vừa, không quá ngọt cũng không quá lạc. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Thời gian này Hana bận nên chỉ ra clip vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu tuần sau.